Hãy thử tưởng tượng một ngày nào đó đội tuyển Việt Nam bước ra sân thi đấu trước hơn 135.000 khán giả. Khán đài đặc kín người, những lá cờ đỏ sao vàng phủ kín bốn phía, tiếng hò reo vang lên lớn đến mức có thể nghe từ cách đó hàng cây số. Chỉ riêng hình ảnh ấy thôi cũng đủ khiến nhiều người phải nổi da gà. Điều thú vị, đây không chỉ là một giấc mơ, bởi vì theo quy hoạch và thiết kế được công bố, sân vận động Hùng Vương tại Hà Nội được xây dựng với quy mô khoảng 135.000 chỗ ngồi trên khu đất rộng khoảng 73,3 ha. Hoàn thành đúng thiết kế, đây không chỉ là sân vận động lớn nhất Việt Nam mà còn vượt qua tất cả các sân vận động hiện nay trên thế giới về sức chứa. Con số 135.000 nghe có vẻ khó hình dung, vậy hãy thử đổi sang cách khác. Dân số của một xã nhỏ trước đây ở Việt Nam thường vào khoảng 120.000 cho đến 150.000 người. Điều này có nghĩa chỉ riêng lượng ngồi trong sân đã tương đương với toàn bộ dân số của một xã trước đây. Hay như nước bé nhất dự World Cup, nước nào bạn có biết không? Dân số của họ cũng chỉ 156.000 người, tức là lớn hơn không nhiều so với sức chứa của sân vận động Hùng Vương. Trong nhiều năm, mỗi khi nhắc đến sân vận động khổng lồ, người ta thường nghĩ ngay đến những cái tên nổi tiếng như là sân mùng 1 tháng 5 ở Triều Tiên, hay là sân Narendra Modi ở Ấn Độ, hoặc là sân Michigan ở Mỹ. Những công trình này từ lâu đã được xem như những biểu tượng quốc gia, nơi tổ chức những trận đấu lịch sử và những sự kiện hàng chục nghìn người. Thế nhưng nếu sân Hùng Vương hoàn thành đúng thiết kế như hiện nay, tất cả những cái tên đó sẽ đều phải xếp phía sau. Không ít người ngạc nhiên khi biết rằng công trình này còn lớn hơn cả những sân vận động được FIFA lựa chọn để đăng cai World Cup 2026. World Cup 2026 quy tụ những sân vận động nổi tiếng nhất trên thế giới, nhưng vẫn nhỏ hơn khá nhiều so với những gì mà chúng ta nhìn thấy tại Việt Nam. Đây là kỳ World Cup lớn nhất lịch sử với 48 đội tuyển diễn ra tại 3 nước là Mỹ, Canada và Mexico. FIFA đã lựa chọn tổng cộng 16 sân vận động đạt tiêu chuẩn cao nhất thế giới ở 3 nước này để tổ chức giải đấu. Nhiều người nghĩ rằng chắc các sân vận động World Cup sẽ là những sân lớn nhất hành tinh. Thực tế lại không hoàn toàn là như vậy. Ví dụ, sân vận động tổ chức trận chung kết World Cup 2026 là sân MetLife. Đây đã là một sân vận động tổ chức các trận đóng bầu dục nổi tiếng và khi phục vụ bóng đá, sân có sức chứa khoảng 82.500 chỗ ngồi. Đây đã là một con số cực kỳ ấn tượng, thế nhưng khi đặt cạnh Hùng Vương thì khoảng cách lại rất rõ ràng. 135.000 so với 82.500, chênh lệch lên đến hơn 50.000 chỗ ngồi, khoảng 52.000 chỗ ngồi. 52.000 người là bao nhiêu? Đó là gần bằng sức chứa một sân vận động cỡ lớn ở nhiều nước Đông Nam Á, thậm chí lớn hơn cả sân Mỹ Đình. Hay nói cách khác, khi MetLife đã kín chỗ, sân tổ chức chung kết World Cup đã kín chỗ, thì sân Hùng Vương vẫn còn không gian để nhét thêm hơn một sân Mỹ Đình nữa. Không chỉ MetLife, sân huyền thoại Estadio Azteca của Mexico, nơi từng tổ chức 2 trận chung kết World Cup và chứng kiến Diego Maradona ghi bàn tay của Chúa, hiện cũng chỉ có sức chứa khoảng 83.000 chỗ ngồi sau khi cải tạo. Khoảng cách giữa Azteca và Hùng Vương vẫn hơn 50.000 ghế. Một biểu tượng khác là AT&T tại bang Texas, nổi tiếng với màn hình lớn treo giữa như một tòa nhà, có sức chứa khoảng 94.000 chỗ ngồi. Tiếp theo là sân SoFi ở Los Angeles, một trong những sân hiện đại nhất thế giới với mái che khổng lồ và hệ thống màn hình chiếu tối tân. Khi tổ chức bóng đá, sức chứa chỉ khoảng 70.000 chỗ ngồi. Điều đó đồng nghĩa với việc sân Hùng Vương sẽ gần gấp đôi sân SoFi, và so với sân AT&T, sân lớn nhất tại World Cup năm nay, thì sân AT&T vẫn kém khoảng 40.000 chỗ ngồi nữa. Ngay cả sân BC Palace của Canada, sân lớn nhất của nước này tham dự World Cup 2026, cũng chỉ hơn 54.000 chỗ. Nói vui một chút thì nếu để toàn bộ khán giả của sân BC sang sân Hùng Vương vẫn còn khoảng 80.000 ghế trống. Đó chính là lý do nhiều chuyên gia quốc tế khi nhìn vào bản thiết kế đều gọi đây là một siêu sân vận động của Việt Nam. Điều thú vị hơn nữa là FIFA không hề yêu cầu một sân vận động phải quá lớn. Thực tế, các sân đăng cai World Cup thường dao động trong khoảng từ 40.000 cho đến 85.000 chỗ ngồi. Đây được xem là quy mô tối ưu để vừa tạo bầu không khí sôi động, vừa đảm bảo hiệu quả khai thác sau trận đấu. Vì thế, nếu xét riêng về sức chứa, sân Hùng Vương đã gần như nằm ở một đẳng cấp khác hẳn. Nhưng sức chứa mới chỉ là một phần của câu chuyện. Điều khiến dự án này gây tò mò còn nằm ở quy mô xây dựng và những công nghệ dự kiến tích hợp bên trong, khiến nó không đơn thuần chỉ là một sân bóng, mà được định hướng trở thành một tổ hợp thể thao và giải trí quy mô hàng đầu của khu vực. Hãy nói chi tiết hơn về quy mô. Nếu chỉ nhìn vào con số 135.000 chỗ ngồi, nhiều người sẽ nghĩ rằng sân Hùng Vương chỉ đơn giản là xây thêm thật nhiều ghế. Nhưng thực tế thì để phục vụ thêm 50.000 khán giả so với các sân World Cup, mọi hạng mục đều phải phình to lên. Ví dụ như là bãi gửi xe, hệ thống đường bộ, cổng kiểm soát an ninh, khu vực cứu hỏa, phòng y tế, nhà vệ sinh, khu dịch vụ cho đến hệ thống điện cấp nước
tất cả đều được phải thiết kế ở quy mô lớn hơn rất nhiều. Lấy ví dụ đơn giản nhất là việc đưa khán giả đến sân, một sân khoảng 80.000 chỗ ngồi như sân MetLife chẳng hạn, đã cần hàng chục cổng kiểm soát cùng lực lượng an ninh rất đông đảo để bảo đảm mọi người có thể vào sân khoảng 2 giờ trước trận đấu. Nếu lượng khán giả tăng lên 135.000 người, lượng người cần được kiểm tra vé sẽ tăng lên. Điều đó đồng nghĩa với số cổng vào, hành lang di chuyển, cầu thang, thang cuốn và lối thoát hiểm cũng phải mở rộng tương ứng. Chỉ cần một điểm nghẽn nhỏ cũng có thể khiến hàng chục nghìn người phải xếp hàng rất lâu. Một ví dụ nữa đó là bãi đỗ xe. Giả sử chúng mình cứ 3 người đi chung một ô tô thì riêng lượng ô tô phục vụ khán giả đã lên đến hơn 40.000 chiếc. Đó là chưa kể xe máy, xe buýt, taxi, phương tiện công cộng và xe phục vụ truyền hình. Vì vậy, một siêu sân vận động không bao giờ chỉ là một phần khán đài mà còn là một hệ thống giao thông khổng lồ vận hành xung quanh nó. Diện tích 73,3 ha của dự án cũng cho thấy điều này. Diện tích của cả dự án này tương đương hơn 100 sân bóng đá tiêu chuẩn FIFA ghép lại. Đi bộ từ đầu này sang đầu kia của khu phức hợp sẽ mất khá nhiều thời gian, chứ không chỉ là vài phút như ở những sân vận động bình thường. Chính vì quy mô quá lớn nên nhiều người ví dự án này giống như một thành phố thể thao thu nhỏ hơn là một sân bóng đơn thuần. Trong tương lai, nơi này không chỉ phục vụ bóng đá mà còn tổ chức rất nhiều sự kiện khác. Hơn thế nữa, sân Hùng Vương được kỳ vọng sẽ mang công nghệ của một sân vận động thế kỷ 21. Ngày nay, các sân vận động hàng đầu thế giới không chỉ là nơi đặt khán đài quanh một mặt cỏ. Chúng giống như những trung tâm công nghệ hiện đại, nơi mọi hoạt động đều được quản lý bằng hệ thống kỹ thuật số. Theo định hướng được công bố, sân Hùng Vương cũng đi theo nhu cầu này. Công trình được giới thiệu có mái che hiện đại có khả năng đóng mở, giúp sân có thể tổ chức sự kiện ngay cả khi trời đang mưa lớn hoặc nắng gắt. Đây là công nghệ mà hiện nay chỉ có một số sân vận động hiện đại nhất thế giới được trang bị. Ngoài ra còn có hệ thống kết nối tốc độ cao, màn hình cỡ lớn, điều hành bằng trí tuệ nhân tạo, kiểm soát an ninh thông minh và nhiều tiện ích phục vụ khán giả. Hãy tưởng tượng hơn 100.000 khán giả cùng bật đèn điện thoại trong một buổi hòa nhạc hoặc chiếc giờ bóng lăn. Chỉ riêng khoảnh khắc ấy cũng đủ tạo nên một biển ánh sáng khổng lồ, thứ mà rất ít sân vận động trên thế giới có thể tái hiện được. Hay khi đội tuyển Việt Nam ghi bàn, 135.000 người cùng đứng dậy, cùng hát quốc ca hoặc cùng hô vang tên đội tuyển, âm thanh tạo ra chắc chắn sẽ trở thành một trong những bầu không khí cuồng nhiệt nhất trên thế giới. Đó chính là giá trị của những con số về sức chứa mà chúng ta không thể diễn tả hết nếu chỉ nhìn bằng số má đơn thuần. Tuy nhiên, cũng chính vì quá đồ sộ nên nhiều người đặt ra một câu hỏi rất thực tế. Việt Nam có thực sự cần một sân vận động lớn như vậy hay không? Đây cũng là câu hỏi mà hầu như mọi quốc gia từng xây siêu sân vận động đều phải đối mặt. Và câu trả lời là có, bởi vì nó không chỉ nằm ở bóng đá, mà còn liên quan đến chiến lược phát triển thể thao, du lịch, văn hóa và khả năng khai thác công trình trong nhiều thập kỷ sau khi hoàn thành. Thực tế, ngay cả nhiều quốc gia có nền bóng đá hàng đầu trên thế giới thì cái sức chứa của họ cũng loanh quanh khoảng 80.000 cho một sân vận động lớn và không phải lúc nào cũng bán hết vé. Quy mô khoảng 60.000 đến 80.000 chỗ ngồi thường được xem là cân bằng nhất giữa chi phí xây dựng và khả năng lấp kín khán đài. Điều đó có nghĩa nếu chỉ để phục vụ bóng đá hàng tuần thì một sân 135.000 chỗ ngồi tại Việt Nam sẽ rất khó, nếu như không muốn nói là không bao giờ đạt được công suất sử dụng. Nhưng nếu nhìn rộng hơn, mục tiêu của một siêu sân vận động thường không chỉ nằm gói gọn trong bóng đá. Nhiều quốc gia xây những công trình mang tính biểu tượng để phục vụ hàng loạt sự kiện khác. Một năm có thể chỉ vài trận bóng đá lớn, nhưng lại có thêm những sự kiện, ví dụ khai mạc đại hội thể thao, các buổi hòa nhạc quốc tế, các chương trình biểu diễn nghệ thuật, sự kiện văn hóa, lễ hội, thậm chí cả tổ chức hội nghị và hoạt động cộng đồng quy mô lớn. Lấy ví dụ như là sân Narendra Modi ở Ấn Độ, sân này có sức chứa khoảng 132.000 người và chủ yếu phục vụ môn cricket. Trong những trận đấu quan trọng giữa Ấn Độ và Pakistan, gần như toàn bộ số ghế đều được lấp kín. Không chỉ vậy, sân này còn trở thành địa điểm tổ chức nhiều sự kiện chính trị và văn hóa lớn của quốc gia. Hay là như sân vận động Rukrado, còn gọi là sân mùng 1 tháng 5 tại Triều Tiên. Dù bóng đá không diễn ra thường xuyên, sân vẫn nổi tiếng nhờ những chương trình biểu diễn nghệ thuật với hàng chục nghìn diễn viên tham dự cùng một lúc và khán đài lúc nào cũng đầy ắp khán giả. Điều đó cho thấy với những siêu sân vận động, giá trị đôi khi không nằm ở số trận đấu được tổ chức mà nằm ở khả năng trở thành một biểu tượng quốc gia và một địa điểm đa chức năng trong nhiều thập kỷ. Đó cũng là xu hướng mà nhiều nước đang theo đuổi. Nếu sân Hùng Vương hoàn thành đúng kế hoạch, đây sẽ không chỉ là một công trình dành cho người hâm mộ bóng đá. Nó sẽ trở thành một trong những biểu tượng kiến trúc mới của Việt Nam. Và đây lại thêm một giá trị nữa, đó là giá trị quảng bá. Giống như tòa tháp Opera đã giúp quảng bá hình ảnh của nước Úc, hay là tòa tháp Khalifa giúp quảng bá hình ảnh của Dubai và UAE. Thử tưởng tượng một ngày Việt Nam đăng cai một kỳ Asian Cup, Đại hội thể thao châu Á, hoặc xa hơn nữa là World Cup trong tương lai.
Khi ấy hình ảnh đầu tiên xuất hiện trên truyền hình quốc tế có thể chính là mái che khổng lồ của sân Hùng Vương cùng biển người phủ kín khán đài. Chỉ riêng giá trị quảng bá ấy đã là rất lớn. Mỗi năm, hàng tỷ lượt xem các sự kiện thể thao quốc tế được phát sóng trên truyền hình và Internet. Một công trình độc đáo thường xuất hiện liên tục trong các đoạn giới thiệu, hình ảnh flycam và các bản tin quốc tế. Đó là cách rất nhiều quốc gia quảng bá hình ảnh mà không cần quá nhiều lời nói. Tất nhiên để đạt được điều này, công trình không chỉ cần đẹp và lớn, nó còn phải được khai thác hiệu quả. Một sân vận động hiện đại nếu chỉ mở cửa vài lần mỗi năm sẽ rất lãng phí. Ngược lại, nếu trở thành trung tâm tổ chức thể thao, giải trí và văn hóa của cả khu vực, nó sẽ tạo ra một dòng khách ổn định, kéo theo các dịch vụ du lịch, khách sạn, nhà hàng và nhiều ngành kinh tế khác cùng phát triển. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.